Hôm nay chúng ta sẽ tô bức tranh này nhá. Đầu tiên mình sẽ tô đốm chú bò này màu đen. Sau đó mình sẽ tô màu hồng của chú bò. Giờ mình sẽ tô chiếc chuông màu vàng trên cổ chú bò. Sau đó sẽ tô chú mũ, có ba lông dân. Sau đó sẽ tô tóc của ba lông dân màu đen. Sau đó sẽ tô áo, mình sẽ tô màu xanh. Mình sẽ tô luôn quần màu xanh cho cùng bộ. Đây, màu xanh lá cây, xanh mạ. Sau đấy mình sẽ tô màu nâu. Vậy là mình đã tô xong rồi, hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo nhé.